tác mới nhất của anh Cánh Chim Hải Âu để kỷ niệm 40 năm quốc tế cứu thuyền nhân. Và thưa quý vị, trong hội trường ngày hôm nay có lẽ có rất nhiều những thuyền nhân đã đi vào giữa thập niên 80. Và thưa quý vị, các cụ xưa có câu đi một ngày đàng học một sàng khôn. Nhớ lại thuở ban đầu của những người dân tị nạn vào giữa thập niên 80, rất là nhiều khó khăn gian truân trong bước đường để hội nhập vào cuộc sống của xứ người. Tiểu bang Hiệp Trung Quốc Hoa Kỳ có 50 tiểu bang, đã có mấy ai đã đi qua hết. Nhưng thưa quý vị, có một chàng trai tị nạn, lữ khách, phiêu bạt giang hồ khắp nơi, từ những tiểu bang tuyết lạnh New York đến nắng hè Iowa nhỏ bé. Và cuối cùng, California biển xanh nắng ấm đã giữ được chân của chàng lữ khách tị nạn. Thưa quý vị, nhạc sĩ Trần Chí Phúc đã phổ nguyên bài thơ của thi sĩ Trương Dũng để trở thành một ca khúc phiêu bạt. Chúng tôi kính mời quý vị cùng chào đón tiếng hát Minh Tâm trong nhạc phẩm Phiêu Bạt. Tuyết rơi thương hàng cây hết lá, có một người lữ khách một mình đứng một côi, chào tiểu bang mới là chưa hiểu mà đã yêu. Vất vả xa rồi nhớ Iowa, xin cho con chim lẻ một chút đất tạm du, Florida giữ hồn cho thong thả để quên nỗi nhớ nhà. Oklahoma ngơ ngác nhìn khách lạ, trông chưa nắng nhạt nhòa. Giờ từ em Missouri ngập ngừng bước chân đi, ta nghe lòng lưu luyến xa nhau biết nói gì. Chào thành phố Oklahoma, ta là người xa lạ, em đón ta rộn ràng đầy ấp tình bao la. Tuyết rơi thương hàng cây hết lá, có một người lữ khách một mình đứng mồ côi, chào tiểu bang mới là chưa hiểu mà đã yêu. Sau tháng trời vất vả xa rồi nhớ Iowa, xin cho con chim lẻ một chút đất tạm dung,
Florida giữ hồn cho thong thả, để quên nỗi nhớ nhà. Đường xa người con gái Oklahoma ngơ ngác nhìn khách lạ trong trưa nắng nhạt nhòa. Giả từ em Missouri ngập ngừng bước chân đi, ta nghe lòng lưu luyến xa nhau biết nói gì. Chào thành phố Oklahoma, ta là người xa lạ, em đón ta rộn ràng đầy ấp tình bao la. Bao năm trời phiêu bạt, mai anh về Cali, biển xanh và nắng ấm, yêu mây trắng quê nhà, biển xanh và nắng ấm, yêu mây trắng quê. Kính thưa quý vị vừa nghe tâm tình của một người tị nạn phiêu bạt ở khắp nơi trên các tiểu bang của Hoa Kỳ. Và thưa quý vị, bây giờ chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị một cái nhạc phẩm rất là đặc biệt. Nhạc phẩm này không phải là của nhạc sĩ Trần Chí Phúc. Trong cái lúc mà thuyền nhân vượt biên vượt biển, biết bao nhiêu thảm cảnh đã xảy ra. Và có những trường hợp sau mười mấy năm may mắn tìm lại được, nhưng mà phần lớn đều là nghìn trùng xa cách. Và thưa quý vị, cái tâm tình của một người vợ có chồng đi vượt biên rồi bị mất tích, để rồi sau đó biết rằng chồng của mình đã vùi chôn vĩnh viễn thân xác nơi lòng biển sâu, tâm tình đó đã được nhạc sĩ Thủy Lâm Sinh ghi lại thành ca khúc Ngàn Đời Chia Ly. Mời quý vị thưởng thức nhạc phẩm này qua tiếng hát của nữ ca sĩ Lâm Dung. Nhưng mảnh đời chơi vơi
đem thân đánh cuộc biển trời, dúi may một đời sống cả chốn thây ngàn đời chia ly. Bao nhiêu thống khổ lên đầu, vuốt lệ nhạt nhòa đêm thâu, bao tủi hờn cùng với lo âu. Con chờ tin anh, em chờ vợ dưới những phập phồng. Bao năm ngóng biển trông chồng, anh đi rồi xuân trắng về đây, em mơ hồ từ biệt sinh ly. Một tối nào nghe tin, tin anh vĩnh biệt cuộc đời, vĩnh biệt loài người, tàu chìm biển khơi, xác chìm biển sâu. Nhưng mảnh đời chơi vơi, đem thân gánh cuộc biển trời, dúi may một đời sóng biển chôn thây ngàn đời chia ly. Nhưng mảnh đời chơi vơi, đem thân đánh cuộc biển trời, dúi may một đời sóng cả chôn thây ngàn đời chia ly. Nỗi buồn của một cô gái mang thân phận tị nạn, cùng với nỗi hoang mang không biết tương lai mình sẽ đi về đâu và quốc gia nào sẽ nhận mình để định cư, cộng với nỗi nhớ nhà khôn nguôi với biết bao kỷ niệm êm đềm, nơi có mảnh trăng thu, có khu vườn xưa thơ mộng với bạn bè và trường lớp. Cho dù em đi khắp cùng trời cuối đất, nhưng hành trang em mang theo vẫn đầy ắp tình tự quê hương. Tình yêu đó sưởi ấm những mùa đông băng giá và là những làn gió mát trong nắng hè. Trong lòng cô gái tị nạn xa xứ. Và thưa quý vị, ca khúc Mai Mốt Em Về Đâu, nhạc sĩ Trần Chí Phúc sáng tác. Chúng tôi kính mời quý vị cùng chào đón sự trở lại tiếng hát nồng nàn ca sĩ Hương Thơ. Mai một em về đâu, mất dấu. Mai mốt em về đâu, quê hương đã xa rồi, khuất xa ngàn lầm sông. Khói làm buồn lòng ai, mai mốt em về đâu, ôm niềm đau. Em đến cho em kiếp không nhà, mai mốt em về đâu, lối cũ không đường về, tương lai màu nắng úa, quá khứ những ngày hoa, nước mắt còn trên tay hay mưa sầu viên xứ, nhớ nhung tràn ngập hồn, mưa có hiểu
mặt giùm em chút gió hơi trăng soi năm xưa, sáng cho em vườn cũ có anh em bạn bè, là những phút mong mơ nhóm cho đời nên thơ. Mai mốt em về đâu trời khóc cùng thế giới, mai mốt em về đâu lang thang khắp địa cầu, hành trang em mang theo một tình yêu quê hương. Mai mốt em về đâu, mai mốt em về đâu. Quý vị vừa thưởng thức tiếng hát của nữ ca sĩ Hương Thơ qua một sáng tác của nhạc sĩ Trần Chí Phúc mang tựa đề Mai Mốt Em Về Đâu. Và thưa quý vị, chúng tôi ra đây để giới thiệu đến quý vị một lần nữa một sáng tác nữa của nhạc sĩ Trần Chí Phúc. Đặc biệt cái sáng tác này anh viết khi mà bước đầu tị nạn ở Canada. Và thưa quý vị, nhạc phẩm Chiều Winnipeg, một cái địa danh mà quý vị sẽ thấy buổi sáng đó thì nắng đổ dài và mùa hè cũng rất là đẹp, nhưng mà đến mùa đông thì quý vị cũng biết đây là một thành phố nó nằm ở phía bắc tiểu bang Minnesota của Hoa Kỳ, cho nên cái thời tiết nó rất là lạnh ở đó. Và chính với cái thời tiết lạnh giá và cô đơn đó đã làm cho nhạc sĩ Trần Chí Phúc cảm hứng và anh viết nhạc phẩm Chiều Winnipeg. Trong đó chúng tôi xin mạn phép gửi đến quý vị 4 câu: Mây vẫn trôi, mang hồn tên viễn xứ, về nơi đây, đâu đất khách quê xa. Gió lá bay, buốt lòng, thân trơ trọi. Em hỡi em, biết chăng nỗi nhớ nhà. Một lần nữa, mời quý vị cùng chúng tôi chào đón tiếng hát của nam ca nhạc sĩ Trần Chí Phúc trong nhạc phẩm Chiều Winnipeg. Đúng 40 năm. Bài hát đúng 40 năm. Hôm hát tôi nghe Chiều Winnipeg. Thank you.
đứng đây nơi thành Winnipeg. Trời chiều xanh, xanh tới dáng quê xưa. Ôi quê xưa biết bao giờ trở lại. Sài Gòn ơi, thôi hết những chiều mưa. Mây vắng trôi mang hồn tên biên xứ. Về nơi đâu đây đã khách quê xa. Gió lá bay buốt lòng anh trơ trọi. Em hỡi em có biết chăng nỗi nhớ nhà. Winnipeg chiều lạnh lùng, tuyết trắng xóa mênh mông. Giá băng cho thấm thía nỗi mùa đông. Winnipeg chiều hè dài nắng đổ. Màu nắng hanh người hỡi có còn mơ. Mơ thấy em một ngày sang đất mới, để cùng nhau chung kiếp sống thiêu linh. Mơ thấy quê hương một ngày thanh bình. Ta vẫn mơ, ta mãi mơ mơ suốt đời. Winnipeg là một thành phố lớn của đất nước Canada, lạnh nhất và nóng nhất. Khi tôi đến đó, nỗi buồn biển xứ đã viết nên bài Chiều Winnipeg. Và hôm nay đúng 40 năm, lòng bồi hồi, thời gian qua quá mau. Ta đứng đây nơi thành Winnipeg. Trời chiều xanh, xanh tới dáng quê xưa. Ôi quê xưa biết bao giờ trở lại. Sài Gòn ơi, thôi hết những chiều mưa. Mây vắng trôi mang hồn tên biên xứ. Về nơi đâu đây đất khách quê xa. Gió lá bay buốt lòng thân trơ trọi. Em hỡi em có biết chăng nỗi nhớ nhà. Winnipeg lạnh lùng, tuyết trắng xóa mênh mông. Giá băng cho thấm thía nỗi mùa đông. Winnipeg chiều hè dài nắng đổ. Màu nắng hanh người hỡi có còn mơ. Mơ thấy em một ngày sang đất mới, để cùng nhau chung kiếp sống thiêu linh. Mơ thấy quê hương một ngày thanh bình. Ta vẫn mơ, ta mãi mơ mơ suốt đời. Ta vẫn mơ, ta mãi mơ mơ suốt đời. Xin cảm ơn nhạc sĩ Trần Chí Phúc. Nhờ anh ca nhạc phẩm này mà phía sau hội trường anh chị em nghệ sĩ ngồi đó cảm thấy mát mẻ thêm một tí. Ở sau nó nóng lắm thưa quý vị. Và thưa quý vị, bây giờ thì chúng tôi sẽ mời một người kể chuyện thứ nhì lên sân khấu để kể hầu cho quý vị nghe một cái câu chuyện nó cũng khá đặc biệt về cái chuyến vượt biên của anh. Không biết là anh Phan Trung Kiên có trong hội trường. Dạ, xin mời anh Phan Trung Kiên.
Dạ, cảm ơn anh chia sẻ cái câu chuyện này và mong rằng là quý vị sẽ lắng nghe cái câu chuyện rất là đặc biệt và rất cảm động này. Trung Kiên xin trân trọng kính chào quý bậc trưởng thượng, kính chào quý đồng hương và anh chị em đang có mặt tại hội trường cũng như đang tham dự online. Chúng ta đang tham dự 40 năm quốc tế cứu thuyền nhân. Thì ngày 3 tây tháng 7 năm 1981, ghe của chúng tôi rời Mỹ Khê. Chúng tôi xin một phút để quý đồng hương đang theo dõi cũng như là biết một chút xíu địa danh ở quận 3, Quảng Nam, Đà Nẵng của chúng tôi. Như quý vị biết là Ngũ Hành Sơn tới Mỹ Khê, rồi tới Phước Trường, rồi Măng Thái là làng của chúng tôi, rồi Nam Thọ, rồi tới Sơn Trà, rồi tới bán đảo Tiên Sa. Mà quý vị thấy Bê Bù Đà bây giờ, trước đây là bãi buộc, nơi mà chúng tôi giấu dầu ở đó để đưa ra ghe. Lúc 10 giờ đêm và 1-2 giờ sáng chúng tôi vào Mỹ Khê để đón má và những đứa em gái cũng như đứa em trai út của chúng tôi chuẩn bị ra khơi tìm tự do. Nhưng không may, ngày 3 tây tháng 7, lúc 3 giờ sáng, chúng tôi mất tín hiệu liên lạc với má cũng như những đứa em trong Mỹ Khê, bắt buộc phải dứt đoạn ra đi. Và trong thời gian rời Mỹ Khê cách Cù Lao Chàm 3 tiếng đồng hồ, thì chúng tôi nhìn thấy những chiếc tàu lớn ở ngoài chạy vô Tiên Sa để núp bão. Họ cũng báo tín hiệu là có cơn bão ngoài khơi, không nên đi. Nhưng quyết chí, ba chúng tôi là thuyền trưởng cùng với bốn anh em trong ghe và khoảng 19-20 người, tổng cộng là 24 người trên ghe, quyết chí ra khơi vì không thể nào sống dưới chế độ cộng sản được, như quý vị cũng đã biết. Chẳng may, lúc 10 giờ sáng ngày 3 tháng 7 thì cơn bão Kelly trong phi luật tên là Darling đang hoàn thành và mạnh lại ở Biển Đông hướng về đảo Hải Nam. Thì cũng trong vùng bão đó thì ghe chúng tôi đang ở trong vùng bão. Tưởng tượng từ 10 giờ sáng cho đến 5-6 giờ chiều, ba chúng tôi là kinh nghiệm lái ghe, thì ông nói với chúng tôi và những người thanh niên trong ghe rằng là làm tất cả những gì có thể làm được để bớt những cái cơn sóng đập vào ghe. Như quý vị biết, khi cái ghe nó đi như vậy là phải làm sao cho nó thẳng, còn không nó trên lên một chút xíu là sẽ bị lật ngay, mà không phải một dòng nước không, mà tất cả những gợn sóng khác đều tấp vào bên cạnh cái giữ con thuyền cho đi thẳng. Thì làm những cái gọi là cái bè đó, cái dòm, nếu mà tiếng địa phương của chúng tôi là lấy giường, lấy dây neo thả xuống để cho những cơn sóng đập tới ghe mình là được yếu dần. Thưa quý vị, đó là những cái thăng trầm trong những lúc mà tuyệt vọng từ 10 giờ sáng cho đến 5-6 giờ chiều. Thì mệt mỏi, kiệt sức, giường thì gớt, mà nước thì lúc nào cũng tràn vào ghe. Thì ba của chúng tôi nói rằng là tất cả những canh dầu cạn hay là những cái thùng không trói hết tất cả người trong ghe lại, để nếu có chìm thì đều chết chung. Một cơn bão mà đã giết chết 192 người, 3.600 căn nhà ở phi luật tân và 800 3.600 người di tản và 800 người mất tích, thì mình là cái gì trong cái một chiếc ghe mong manh trên một cái đại dương bão tố như vậy. Thế là cột nhau hết. Và cảm động nhất là lúc mà chúng tôi cột cái tay hai đứa em tôi là Phan Văn Minh lúc đó 10 tuổi, tức là nghệ sĩ Hương Sĩ Nhân, và Phan Mẫn lúc đó 8 tuổi, bây giờ là tiến sĩ giáo dục đang dạy học ở Consumers River College ở Sacramento. Đau khổ là lúc bây giờ nếu mà có chìm thì chết chung. Và vừa cột tay, một tay kia vẫn tát nước, rất là tuyệt vọng. Thì tất cả những trong ghe 24 người có những niềm tin nào, trong tôn giáo nào, thì đều cầu nguyện Chúa Phật, rồi ba và chúng tôi cầu nguyện Đức Mẹ Quan Thế Âm cứu khổ cứu nạn cho chúng con qua cơn hồng thủy này. Thì một điều thật kỳ diệu, miracle xảy đến. Ghe chúng tôi đang nước đang ào, nghe cái rầm một cái là chúng tôi đang tát nước, mà tay của chúng tôi là sờ con cá voi, whales. Thưa quý vị, hai con cá ập tới cái làn ghe của chúng tôi, đẩy chúng ra, tôi bưng lên, và trước mũi ghe
là những con cá dolphin, cá heo nhảy múa phía trước như báo hiệu một tin mừng chúng tôi đã được cứu bởi cá heo mà cá voi mà trong tiếng địa phương của chúng tôi gọi là cá ông. Thưa quý vị, sau chứng như vậy, dạ. Cảm khúc đã tổ chức đêm 30 năm quốc tế cứu thường dân, thì có mời Phan Trung Kiên lên kể chuyện. Nhưng mà lúc đó Phan Kiên ngồi dưới đó cũng không thấy, nên con mời lên 10 năm xa và mời Phan Trung Kiên lên 10 năm cơ quan. Dạ, 10 năm. Dạ, cảm ơn anh. Khi tôi nghe Phan Kiên nói là hai con cá voi kẹp cái ghê đó thì quá tuyệt vời. Suốt một ngày một đêm sau đó thưa anh, dạ. Suốt một ngày một đêm sau đó nữa, chứ không phải là cơn bão sau này. Wikipedia nói rằng là cơn bão đó là tới ngày 5, đúng y chang là một ngày một đêm sau. Dạ, cảm ơn Phan Trung Kiên đã chia sẻ ta cái chuyện. Cảm ơn. Vâng, cảm ơn anh và chân tất cả quý vị một ngày đêm thật là vui tươi và tròn vẹn. Thưa quý vị, đất nước Việt Nam hình chữ S, một dải non sông gấm vóc với ba dòng sông Hồng Hà, Hương Giang và Cửu Long ở ba miền Bắc Trung Nam. Dãy Trường Sơn trùng trùng điệp điệp che lưng đất nước phía Tây, nhìn sang phía Biển Đông có quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, lịch sử chống ngoại xâm của tiền nhân và của dân tộc Việt Nam đời đời vẻ vang trong sử sách. Dù có bị bao gian nan khó khăn và trải biết bao nhiêu khổ đau, vẫn ước vọng một tương lai sáng ngời. Và toàn thể người dân Việt Nam trong và ngoài nước vẫn luôn luôn hy vọng một Việt Nam tương lai ngời sáng và có tự do dân chủ thật sự. Chúng tôi kính mời quý vị cùng với chúng tôi thưởng thức tiếng hát Việt Nam tương lai ngời sáng với giọng hát mà quý vị sẽ rất là ngạc nhiên. Thưa quý vị, tiếng hát Thành Vũ và cũng là người bạn đồng hành dẫn chương trình với chúng tôi. Chào quý vị. Xâm lấn quê hương ơi, mong mọi người được sống yên vui, dân tộc này dần bước đi lên tự do nó ấm. Tôi hát vang bài ca người đất nước, kể chuyện xưa đời trần lê lý oai phong. Người liều thân đánh quân phương Bắc hung tàn, gương anh dũng còn ghi trang sử sách. Nước Việt Nam tôi gọi tên thâm thiết, dẫu xa quê
vẫn ngóng đợi ngày mai, ngày hồi quê hương khi non nước thanh bình, dân chủ độc lập yêu thương tình đồng bào. Năm qua vẻ vang nổi giống là hồng, dân ta đồng sức đồng lòng đánh tàn quân giặc xâm lấn. Quê hương ơi, mong mọi người được sống yên vui, dân tộc này cất bước đi lên tự do nó ấm. Tôi hát vang bài ca người đất nước, kể chuyện xưa đời trần lê lý oai phong. Người liều thân đánh quân phương Bắc hung tàn, gương anh dũng còn ghi trang sử sách. Nước Việt Nam tôi gọi tên thâm thiết, dẫu xa quê vẫn ngóng đợi ngày mai, ngày hội quê hương khi non nước thanh bình, dân chủ độc lập yêu thương tình đồng bào. Việt Nam yêu thương quê hương nghìn đời, Việt Nam ngời sáng. Dạ vâng, cảm ơn tất cả quý vị. Và thưa quý vị, một lần nữa chúng tôi sẽ mời quý vị cùng với chúng tôi chào đón một cái tiếng hát mà lúc nãy Thanh Vũ có nghe là mọi người rất là thích. Thưa quý vị, nữ ca sĩ Đồng Thảo. Mời quý vị cho nữ ca sĩ Đồng Thảo một lần nữa một tràng pháo tay thật lớn. Và thưa quý vị, chúng tôi sẽ mời quý vị nghe một sáng tác này rất là đặc biệt của nhạc sĩ Trần Chí Phúc. Và chúng tôi sẽ hỏi anh Phúc tại sao, cái lý do nào mà anh sáng tác cái nhạc phẩm này, và ngày hôm nay anh muốn gửi đến quý vị với cái ý gì? Thưa vị, cách đây nhiều năm trước thì có một cái thiền nhân tên là Bùi Văn Phải gì đó, anh ta bị đánh cá ngoài khơi gần đảo Lý Sơn đó, thì bị tàu lạ, tức là tàu Trung Cộng đó, bắn cháy. Rồi sau đó thì Trần Phúc có quen anh, ông Trần Điều cũng chết rồi, ông có quen người ở đảo Lý Sơn, thì mới nhờ ông liên lạc với cái anh Bùi Văn Phái gì đó nhớ. Thì Phúc mới gom lại những bằng hữu ở quận Cam, mỗi người 100, trong đó có Phan Tân Hải cho 100, Đồ Đa cho 100, như là Trần Trọng Đạt cho 100 gì đó, gom lại 1.000 đô. Rồi cái là gửi tiền về, nhờ cái người, anh ông Trần Điệp nó gửi về đảo Lý Sơn để tặng cho cái anh Bùi Văn Phái đó. Thì Trần Phúc nghĩ rằng Biển Đông đang bị Trung Cộng dòm ngó và muốn chiếm đoạt, thì khi hình ảnh của người ngư dân mà đánh cá trên Biển Đông đó, đó chứng tỏ là cái sở hữu biển của mình. Chứ nếu biển mà toàn là thấy tàu đánh cá của ngư dân Trung Cộng, coi mình mất biển lên. Cho nên cái người ngư dân Việt Nam đánh cá trên biển của Việt Nam đó cũng là những người đã kiên gan bám biển. Và Trần Phúc đã nhờ Đồng Thảo và Thanh Vũ hát và đã thu bỏ trên YouTube Ngư Dân Bám Biển. Hôm nay trên sân khấu này, hai người bạn từ San Jose bay xuống hội ngộ trên sân khấu này, cho nên Trần Phúc mới mời hai người hát bài Ngư Dân Bám Biển.
sóng vỗ dịu dàng miên man, mơ cùng đại dương xanh ngát. Hàng dừa mênh mông, nắng vàng ngọn dừa lung linh, tiếng yêu thương của mẹ hiền, lời hát du con thần tiên. Đàn em ngư dân sống nghề thuyền trải quanh năm, những lần rộn ràng ra khơi, mong cùng niềm tin được lưới. Thuyền về xôn xao, cá mực tràn đầy trong khoang, quên đi giang nguy sông dừa, để có bữa ngon cho bao người. Cương đô, thuyền đông hương át, tàu lạ, từ nơi phương Bắc, đất giết ngư dân, phá nát thuyền trại, bắt giữ con tin. Biển lương nơi đây, người dân giăng lưới, thuyền là mẹ hiền, mẹ cho tôm cá, gắn bó bao năm, kiên gan bám biển, cuộc sống ngư dân. Dù cho gian nan, máu đổ mạng người hy sinh, vững lòng nghề trai ngư dân, yêu biển và yêu tổ quốc. Thuyền đào yêu thương, máu thịt cần kề quê hương, khắc ghi cha ông dặn dò, biển đảo trao con giữ gìn. Làng em miền Trung mỗi ngày nhìn biển mênh mông, sóng vỗ dịu dàng miên man, yêu cùng đại dương xanh ngát. Hàng dừa bao quân, với nắng vàng ngọn dừa lung linh, với bóng dáng thân yêu của mẹ hiền, với lời hát du con thần tiên. Làng em miền Trung mỗi ngày nhìn biển mênh mông, sóng vỗ dịu dàng mênh mang, mơ cùng đại dương xanh ngát. Hàng dừa bao quanh, nắng vàng ngọn dừa lung linh, tiếng yêu thương của mẹ hiền, lời hát du con thần tiên. Làng em ngư dân sống nghề thuyền chạy quanh năm, những lần rộng ràng ra khơi, mang cùng niềm tin được lưới. Thuyền về xôn xao, cá mực tràn đầy trong khoang, quên đi giang nguy sông dừa, để có bữa ngon cho bao người. Cương đô biển đông hung hăng, tàu lạ từ nơi phương Bắc, bắn giết ngư dân, phá nát thuyền trại, bắt giữ con tin. Biết ngàn nhiều đời người dân giăng lưới, tìm là mẹ hiền, mẹ cho tôm cá, đến mô bao năm kiên gan bằng biển, cuộc sống ngư dân. Dù cho gian nan, máu đổ mạng người hy sinh, vững lòng nghề trai ngư dân, yêu biển và yêu tổ quốc. Biển đảo yêu thương, máu thịt cần kề quê hương, khắc ghi trong dân dò, biển đảo trao con giữ gìn. Biển đảo yêu thương, máu thịt cần kề quê hương, khắc ghi trong dân dò, biển đảo trao con giữ đôi song ca thật nồng nàn qua ngư dân bám biển.
xin tri ân những ngư dân Việt Nam đã kiên gan bám biển, bảo vệ chủ quyền biển đảo Tổ quốc. Thưa quý vị, đã 44 năm trôi qua, từ ngày Sài Gòn Hòn Ngọc Viễn Đông thất thủ, hàng triệu mảnh đời đã đổi thay, kẻ thì trong chốn lao tù, người thì băng rừng vượt suối để tìm đất nước tự do. Ký ức về một ngày buồn thảm đó đã được ghi lại trong sáng tác đầu tiên của một chàng tuổi trẻ Mai Phi Long. Chàng thiếu niên trẻ tuổi ngậm ngùi ngày Sài Gòn ngày 30 đầu hè 75, trời chợt đổ mưa hay nước mắt tôi dâng tràn, ngày nghẹn nhìn cha đi vào ngục tù xa xăm, mẹ mong chờ tin anh vượt khơi thuyền mong manh. Chúng tôi kính mời quý vị cùng thưởng thức ca khúc Sài Gòn ngày 30 với tác giả Mai Phi Long và cũng là một phóng viên của đài SBTN. Sài Gòn ngày 30 với Mai Phi Long. Tôi hy vọng bài hát này sẽ được quý vị và đồng trang lứa với tôi trong ngày 30 tháng 4 năm 1975. Thế hệ của chúng tôi lúc đó tôi mới có 8 tuổi, nhưng mà tôi cũng biết nghẹn ngào trước cái nỗi đau mất nước. Rồi cái thế hệ của chúng tôi cũng xót xa, nghẹn ngào nhìn cha chúng tôi đi mà không biết bao giờ trở về. Và tôi hy vọng cái bài hát này cũng chia sẻ cái nỗi niềm của những người mẹ ngồi trông chờ con của mình vượt biên, không biết tương lai đi về đâu. Và tôi hy vọng cái bài hát này cũng chia sẻ được nỗi niềm của nhiều người mất mát, có gia đình mất mát trong những hành trình vượt biển. Xin mời quý vị cùng chia sẻ với tôi qua ca khúc Sài Gòn ngày 30. Sài Gòn ngày 30 đầu hè 75, trời ngạt nhòa mưa hay nước mắt dâng hồn tôi, ngày nghẹn nhìn cha đi vào ngục tù xa xăm, rừng biển thượng du đất Bắc không tin hồi ấm, mẹ mong chờ tin anh vượt khơi thuyền mong manh, biển đông xa mùa giông tố đưa anh vào hư không, mẹ yên lặng thâu đêm lệ không ngừng tuôn rơi, mẹ thôi khóc người cất tiếng ru tôi âu ơ, con hỡi con thôi nín đi âu ơ, cha với anh mai một sẽ quay về. Rồi một ngày tôi đi chào mẹ rồi chia đi, mẹ ngồi lặng yên nhưng khóe mắt tuôn lệ rơi, mẹ nguyện cầu ơn trên phù hộ giùm con côi, mẹ còn chờ đây cho đến khi cha được tha, tự do trời bao la biển đông dù phong ba, còn hơn sống đời tăm tối trên ngục tù quê hương.
mẹ nơi đây, đường xa một thân con. Dù du khó, dù sóng gió, cất cao đầu con. Tôi bước đi, không dám quay nhìn sau. Đâu biết đây, phút cuối tôi bên người. Dòng người về bốn xa, đại lộ mừng xuân sang, đàn trẻ mừng vui, tiếng pháo reo vang đầu năm. Nhìn dòng người hớn hoan, mừng người còn bên nhau. Giọt lệ gạt mau, ai biết thân tôi mồ côi. Mẹ đi tìm xương cha, thượng du đồi hoang vu. Mùa đông rét, một mảnh chiếu chôn cha vào thiên thu. Vượt khơi mẹ mong con, thuyền mới lạc chơi vơi. Biển đông gió và anh đó đón đưa mẹ đi. Trên phố đông nghe thoáng câu âu ơ, dù giấc mơ tôi khóc trong tay người. Trên phố đông nghe thoáng câu âu ơ, dù giấc mơ tôi khóc trong tay người. Vâng, kính thưa quý vị, chương trình của chúng tôi sẽ còn gửi đến quý vị hai nhạc phẩm cuối cùng nữa. Thưa quý vị, nhạc phẩm kế tiếp chúng tôi muốn gửi đến quý vị cũng là một sáng tác của nhạc sĩ Trần Chí Phúc. Và nhạc phẩm này đã được thực hiện vào băng cassette nha quý vị, chứ không phải là CD. Bởi vì từ xưa lắm rồi, từ cái thời mà anh Trần Chí Phúc mới sang định cư ở tại Canada. Và cái thép đó là không biết là anh còn giữ hay không, nhưng mà cái bản gốc thì chúng tôi tin là nhạc sĩ Trần Chí Phúc vẫn còn giữ. Và thưa quý vị, nhạc phẩm mang tựa đề Ru Em Đời Mất Xứ, trong đó có những câu: em thân yêu ơi, xin em đừng buồn, xin em đừng khóc. Bao chia ly, muôn người đâu phải của riêng ai. Bởi vì có những cái mối tình ở trong trại tị nạn, thưa quý vị, gặp nhau đó, rồi chia tay đó. Thậm chí có người còn nói nửa đùa nửa thật là tình song cla, lên xe ca là hết. Tức là lúc đó chia tay luôn rồi. Và cũng có khi gặp lại rồi trở thành vợ, thành chồng, nhưng mà không gặp lại thì coi như là vĩnh viễn xa nhau. Và cũng có những tâm hồn nhìn về mảnh đất đau thương của quê hương, của đất nước, mang một hoài bão đội đá vá trời, mong một ngày có được tự do thật sự cho đất nước và quê hương Việt Nam. Mời quý vị cùng thưởng thức nhạc phẩm Ru Em Đời Mất Xứ qua phần trình bày của đôi song ca Xuân Thanh và Lan Hương. Lan Hương và Xuân Thanh xin kính chào quý vị. Từ giã quê hương đau thương muôn người nước mắt lìa xa, quê hương ngục tù
quê hương chinh chiến, quê hương nghèo nàn nhưng vẫn là của ta. Em hãy cùng anh ca bài ca tổ quốc, em hãy cùng anh ca bài ca nhớ thương, ta hãy cùng nhau mơ về bên kia đất nước để thấy lòng ấm lại phút tha hương, mơ thấy ngày mai cờ vàng tung bay phất phới trong ánh bình minh khắp non sông. Phục quốc thành công ta về xây đời mới, qua hết rồi những đau khổ chờ mong. Em thân yêu ơi, xin em đừng buồn, xin em đừng khóc. Bao nhiêu chia ly muôn người đâu phải riêng ai, xin em bên lòng, xin anh gắng sức, gian nan đường dài ta sẽ có một ngày mai. Sao đành một ngày ta từ ra, quê hương đau thương muôn người nước mắt lìa xa, quê hương ngục tù, quê hương chinh chiến, quê hương nghèo nàn nhưng vẫn là của ta. Bài ca nhớ thương, ta hãy cùng nhau mơ về bên kia đất nước để thấy lòng ấm lại phút tha hương, mơ thấy ngày mai cờ vàng tung bay phất phới trong ánh bình minh, thanh bình reo khắp non sông. Thành công ta về xây đời mới, qua hết rồi những đau khổ chờ mong. Em thân yêu ơi, xin em đừng buồn, xin em đừng khóc. Bao nhiêu chân muôn người đâu phải riêng ai, xin em bên lòng, xin anh gắng sức, gian nan đường dài ta sẽ có một ngày mai, gian nan đường dài ta sẽ có một ngày mai, gian nan đường dài ta sẽ có một ngày. Cảm tạ quý vị. Chúc quý vị gian nan đường vui, dài ta sẽ có một ngày mai. Vâng, cảm ơn đôi song ca Xuân Thanh và Lan Hương. Thưa quý vị, tôi xin giải thích thêm cái bài hát này. Mơ thấy ngày mai cờ vàng tung bay phất phới trong ánh bình minh, thanh bình vui khắp non sông. Phục quốc thành công ta về xây đời mới, qua hết rồi những đau khổ chờ mong. Quý vị biết rằng trong cái thời vượt biển
77, 78, 79, 80 có những chàng trai lúc nào cũng mơ một ngày nào đó chúng về giấc mơ phục quốc. Nhưng phục quốc chưa thành, nhưng chúng ta có cờ vàng. Cờ vàng tung bay trên sân khấu. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi kính mời quý vị cùng hướng lên sân khấu để thưởng thức ca khúc Cờ vàng bay trên thành phố Ta Lơ Vong. Cờ theo anh vượt qua biển lớn, cờ theo cha đến miền đất mới, cờ tung bay trên những thành phố lưu vong xứ người. Thưa quý vị, lá cờ vàng ba sọc đỏ, biểu tượng cho nền tự do dân chủ, đã theo ta đến miền đất mới. Và lá cờ quý vị đang nhìn thấy ở trên poster đây chính là lá cờ của thuyền nhân đã mang theo niềm hy vọng và tương lai đến vùng đất mới, vượt qua bao nhiêu sóng gió lớn, hay là những bộ nhân trong rừng sâu núi thẳm vẫn hy vọng tương lai cờ vàng tung bay khắp muôn nơi. Và đó cũng là giấc mơ không những chỉ riêng nhạc sĩ Trần Chí Phúc, mà đó là giấc mơ của tất cả con dân Việt Nam ở khắp nơi trên thế giới. Vâng, chúng tôi mời tất cả anh chị em nghệ sĩ còn lại trong sân khấu xin bước ra sân khấu để cùng tất cả quý vị ở đây chúng ta cùng hòa mình vào nhạc phẩm Cờ vàng bay trên thành phố ta hôm nay. Bay trên thành phố ta hôm nay, cờ vàng bay mang hơi nước quê nhà xa xăm. Cờ bay Florida, cờ bay California, anh ơi em ơi hân hoan chúng ta chào đón. Cờ bay vui nước mắt, cờ bay trong tiếng hát, bao năm đấu tranh để có hôm nay. Sọc đỏ như ba miền tổ quốc thân yêu, cờ theo anh vượt qua biển lớn, cờ theo cha đến miền đất mới, cờ tung bay trên những phố lưu vong xứ người, cờ bay mang khát vọng dân chủ tự do, cờ bay bao muôn khó gian nan vượt qua. Cờ vàng tung bay tự hào Việt Nam vẫn với tao trong nắng mai mang áo trên quê hương mình. Cờ vàng bay trên thành phố ta hôm nay, cờ vàng bay mang nỗi nhớ quê nhà xa xăm. Cờ bay Florida, cờ bay California, anh ơi em ơi hân hoan chúng ta chào đón. Cờ bay vui nước mắt, cờ bay trong tiếng hát, bao năm đấu tranh để có hôm nay. Đây cờ vàng ba sọc đỏ như ba miền tổ quốc thân yêu. Cờ theo anh vượt qua biển lớn, cờ theo cha đến miền đất mới, cờ tung bay trên những phố lưu vong xứ người. Cờ bay mang khát vọng dân chủ tự do, cờ bay mau vượt qua gian nan nước qua. Cờ bay trong đêm linh thiêng, cờ bay vui sáng tinh mơ. Anh ơi em ơi vinh quang dòng dân là thầu. Cờ vàng tung bay tự hào Việt Nam vượt với cao trong nắng mai mang áo trên quê hương mình. Cờ vàng tung bay tự hào Việt Nam vượt cao trong nắng mai mang áo trên quê hương mình. Xin quý vị, bài hát Cờ vàng bay trên thành phố ta hôm nay đã khép lại chương trình văn nghệ 40 năm thực tế cứu thủy nhân khắp nữa hả. Cờ vàng bay trên thành phố ta hôm nay,
cờ vàng bay mang nỗi nhớ quê nhà xa xăm. Cờ bay Florida, cờ bay California, anh ơi em ơi hân hoan chúng ta chào đón. Cờ bay vui nước mắt, cờ bay trong tiếng hò, bao năm đấu tranh để có hôm nay. Đây cờ vàng ba sọc đỏ như ba miền tổ quốc thân yêu. Cờ theo anh vượt qua biển lớn, cờ theo cha đến miền nước mời, cờ tung bay trên những phố lưu vong xứ người. Cờ bay mang khát vọng dân chủ tự do, cờ bay bao phần khó gian nan vượt qua. Cờ bay trong đêm linh thiêng, cờ bay vui sáng tinh mơ. Anh ơi em ơi, vinh quang công dân là thầu. Thưa quý vị, nhạc phẩm Cờ vàng bay trên thành phố ta hôm nay đã chấm dứt chương trình văn nghệ đêm nay. Xin cảm ơn sự theo dõi và tham dự của quý vị đêm nay. Và chúng tôi sẽ hẹn gặp lại quý vị trong những đêm văn nghệ vào lần tới. Một lần nữa, xin kính chào tất cả quý vị.